Mới chơi là mình cái biết là mùi ra nhà này, mình cái kỳ là hả nó, kỳ là. Det er bare å holde der. Men du må følge meg da, fordi det har med batteri. Nei, jeg vil ikke. Jeg får ikke lov. Det skal knekke. Gå alene. Se på de folka. Så mye folk. Ada di depan hokok tu yang nari. Ayo gila. Rusle ned. Så det gjorde når de gillar klart gillar heter det nå heter
ลุกลุกโอ้เลยเจ้าก็ขาเนี่ยเราจุดน้ำเราก็เจ็บเลยเราจุดละเพตาก็ถีเป็นโน่นแล้วเนี่ยมีเห็ดมาเห็ดดอกเลยนั่นดอกเลยสกีมาเบื่อถ้ามึงเกิดอะไรกินมึงก็จูบแบบนี้จัดเลี้ยงให้กินอะไรกินอะไรตะกูละมึงอะไรHar du ikke gjort det? Nei. Du kan gjøre det. Thôi mình gặp lại được điều đâu mà bảo là thôi rồi đã lý rồi này Chỉ luôn nôn ôi ăn plơ lơ vợ còn plơ plơ lu này plơ plơ trốn lơ này chị ốc chết plơ chị ốc bè chơi đó con này ốc bè chơi play mà đâu đi tập bè Tui tweet du da ga da tweet sa du